này lội cũng là đứng yên chỗ, ủa lội xuống cái chân không rồi, đi ở chân đi mò con cái luôn. Chứ làm cho nó khô luôn đi. Còn chừng mười thì nó cứ nhiều. Đây là tốt xong để con có một chuyện đây. Nó rút ốc ra chừng tàu.